sử hình thành cột cờ Lũng Cú. Sau đó thì đoàn mình sẽ tự do tham quan và chụp ảnh ạ. Vâng, lời đầu tiên thì cho phép em xin được gửi lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất đến quý đoàn mình. Em xin tự giới thiệu, em là Nguyễn Thị Hòa, là thuyết minh viên tại điểm di tích quốc gia cột cờ Lũng Cú. Hôm nay em cũng rất là vui và vinh dự khi là người đồng hành cùng anh chị trong chuyến tham quan này. Thưa anh chị, nơi mà đoàn chúng ta đang đứng đây chính là chân cột cờ Lũng Cú trên đỉnh núi Rồng thuộc thôn Thèn Pả, xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Cách trung tâm thị trấn Đồng Văn là 24 km và cách trung tâm thành phố Hà Giang là 154 km. Và nơi đoàn chúng ta đang đứng đây thì có độ cao là 1468,73 m so với mực nước biển. Có tọa độ là 23 độ 21 phút vĩ độ Bắc, 105 độ 18 phút kinh độ Đông. Và nơi đoàn chúng ta đang đứng đây thì không phải là nơi cao nhất của đất nước Việt Nam mình, nhưng đây lại là nơi địa đầu của Tổ quốc, nơi mà bất kỳ một người con đất Việt nào cũng mơ ước một lần được đặt chân đến. Và xã Lũng Cú của chúng ta thì có 5 dân tộc anh em cùng sinh sống, trong đó chủ yếu là người dân tộc Mông và người dân tộc Lô Lô. Và Lũng Cú thì cũng có rất là nhiều tên gọi. Người dân tộc Mông thì gọi Lũng Cú là Lũng Ngô vì theo tiếng Mông Cú có nghĩa là ngô. Còn người dân tộc Lô Lô thì gọi Lũng Cú là Long Cư, phiên âm tiếng Hán Việt tức là nơi rồng ở. Từng truyền rằng khi xưa rồng tiên xuống trần gian du ngoạn đã đậu tại ngọn núi trước làng, chính là ngọn núi nơi mà đoàn anh chị đang ngồi đây. Rồng tiên ngắm cảnh nơi đây, thấy cảnh nơi đây vô cùng đẹp và hùng vĩ, rất là tự hào về tầm vóc non sông. Nhưng rồng tiên thấy cuộc sống của người dân nơi đây vô cùng cực khổ, thiếu nước sinh hoạt trầm trọng. Trước khi về trời, rồng tiên đã động lòng trắc ẩn và đã để lại hai con mắt của rồng tiên tại nơi đây. Và hai mắt rồng đã hóa thành hai hồ nước ngọt ở hai bên chân núi. Một hồ nước ở phía bên tay phải đoàn chúng ta, một lát nữa đoàn chúng ta di chuyển ra cái vị trí cột bóng điện kia. Đoàn chúng ta hướng mắt xuống phía dưới chân núi, đoàn chúng ta sẽ quan sát thấy có một hồ nước ngọt. Đó chính là hồ nước của làng Thèn Pả, hay người ta còn gọi là hồ nước của làng người dân tộc Mông. Và một hồ nước ở ngay phía bên tay trái đoàn chúng ta đây ạ, đứng ở vị trí đó, anh chị hướng mắt xuống phía dưới chân núi, anh chị sẽ quan sát thấy có một hồ nước ngọt. Đây chính là hồ nước của làng người dân tộc Lô Lô, chính là ngôi làng có khoảng 100 nóc nhà hướng tây của em chị kia. Và nhờ có hai hồ nước ngọt này mà cuộc sống của người dân nơi đây đã bớt đi phần vất vả. Xưa kia người dân sử dụng nước ở hai hồ này để ăn uống và sinh hoạt, nhưng ngày nay nhờ có sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đã xây dựng cho các hộ gia đình những cái bể chứa nước mưa tại nhà. Chính vì vậy mà người dân không sử dụng nước ở hai hồ này để ăn uống và sinh hoạt nữa, mà chỉ sử dụng để tưới tiêu thôi ạ. Và cái điều đặc biệt cũng như rất là kỳ diệu ở hai hồ nước ngọt này là không bao giờ cạn. Mặc dù thời tiết ở đây có hạn hán đến như thế nào thì cái mực nước ở hai hồ cũng luôn luôn xấp xỉ bằng nhau. Và em xin giới thiệu với anh chị trong đoàn mình, ở phía bên tay phải đoàn chúng ta thì có một tấm bia đá mà vừa rồi đoàn chúng ta vừa đứng để chụp ảnh đấy ạ. Trên tấm bia đá này thì có gắn quốc huy của đất nước Việt Nam ta và có ghi một số thông tin về cột cờ Lũng Cú. Và tấm bia đá này thì hướng chính Bắc. Và phía Bắc của đất nước Việt Nam ta thì tiếp giáp với nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Và tại xã Lũng Cú của chúng ta thì tiếp giáp với nước bạn Trung Quốc bởi 3 hướng. Thứ nhất là hướng Tây ở vị trí đằng này, thứ hai là hướng Bắc ở vị trí đằng này, thứ ba là hướng Đông ở vị trí đằng này. Còn hướng Nam của chúng ta thì chỉ tiếp giáp với xã Ma Lé của huyện Đồng Văn thôi ạ. Tại vì trên bản đồ của Việt Nam của chúng ta có một chỗ hình chóp nón đấy ạ. Và xã Lũng Cú của chúng ta ở vị trí hình chóp nón đó, chính vì vậy mới tiếp giáp với nước Trung Quốc bởi 3 hướng. Và tại xã Lũng Cú của chúng ta thì có 16 km đường biên giới, trong đó có 8 km đường biên giới là đường sông và 8 km đường biên giới là đường bộ. Và em mời anh chị hướng mắt sang phía tây của em chị đây. Chính tại cái vị trí này, qua cái khe núi hướng tây của em chỉ xuống bên dưới hẻm núi, chính là nơi mà dòng sông Nho Quế chảy từ đất nước Trung Quốc đổ vào đất nước Việt Nam ta và chảy sang bên phía của huyện Mèo Vạc. Thì bên này sông là của nước Việt Nam mình, bên kia sông là của nước bạn Trung Quốc. Bên kia sông chính là cái dãy núi xanh xanh mà có ngôi nhà trắng trắng khoảng 3 đến 4 tầng đấy ạ. Đó chính là ngôi nhà và dãy núi của nước bạn Trung Quốc. Tại đây chúng ta và nước bạn thì ngăn cách nhau bởi dòng sông Nho Quế. Anh chị có quan sát rõ cái dãy núi đó không ạ? Vâng, đúng rồi đấy ạ. Dạ vâng, đó chính là biên giới sông của chúng ta. Vâng, và em xin giới thiệu, mời các anh các chị hướng mắt xuống phía dưới chân núi đây. Anh chị sẽ quan sát thì có một cái con đường giải nhựa. Nó kéo dài khoảng 2 km, nó vắt ngang qua cái sườn núi đằng kia kéo dài đến chỗ đất sạt đằng kia, anh chị quan sát rõ không ạ? Dạ vâng, đây chính là con đường cụt của nước Việt Nam mình. Chúng ta làm con đường này thứ nhất là để cho các chiến sĩ đồn biên phòng Lũng Cú đi tuần tra. Cái thứ hai cũng là con đường dẫn vào bản Xéo Lủng. Bản Xéo Lủng là bản của người dân tộc Mông và cũng là bản cực bắc nhất của đất nước Việt Nam ta. Và rất là tiếc ở vị trí này anh chị không quan sát thấy bản Xéo Lủng, tại vì khuất cái dãy núi phía trước mặt em chỉ đây rồi. Bản Xéo Lủng là bản ở cái đoạn cua con đường khuất đằng kia đấy ạ. Vâng, ở bên trên chỗ con đường cụt của chúng ta anh chị sẽ quan sát thấy có một chỗ nhìn trắng trắng như cái sân, có phải không ạ? Dạ vâng, đó chính là con đường cụt của nước bạn Trung Quốc. Tại đây chúng ta và nước bạn thì không làm con đường
đường giao nhau mà chỉ làm con đường cụt như thế này thôi. Và tại đây chúng ta cũng không xây dựng cửa khẩu. Tại cái khu vực này chúng ta ngăn cách với nước bạn bởi những cái cột mốc. Cứ bên này cột mốc thì của nước Việt Nam mình, bên kia cột mốc thì của nước bạn Trung Quốc. Tại khu vực này cột mốc mang số chẵn do nước Việt Nam mình dựng, cột mốc mang số lẻ do nước bạn Trung Quốc dựng. Ở tại vị trí này anh chị có thể quan sát rõ nhất là hai cột mốc, đó chính là cột mốc 422 và cột mốc 423. Em mời anh chị hướng mắt theo phía tay của em chỉ đây. Ở tại cái vị trí con đường cụt của chúng ta đó, em mời anh chị nhìn check em phía bên đây phải ở cái vị trí eo núi đấy ạ. Anh chị sẽ quan sát thì có một cái cột màu trắng trắng nhỏ nhỏ, có phải không ạ? Dạ vâng, đó chính là cột mốc 422 do nước Việt Nam ta dựng. Ở bên trên cái đỉnh núi cao cao hướng tay của em chỉ cũng có thể bây giờ là sương mờ nó đang che phủ rồi, thì ở đó cũng có một cái cột màu trắng trắng nhỏ nhỏ nữa, đó chính là cột mốc 423 do nước bạn Trung Quốc dựng. Bên này cột mốc thì của nước Việt Nam mình, bên kia cột mốc thì của nước bạn Trung Quốc. Cho đến cột mốc 424, 425, 426, 427 và cột mốc 428. Thì cột mốc 428 nằm bên dòng sông Nho Quế và cột mốc 428 cũng là cột mốc gần với điểm cực bắc nhất của chúng ta. Những cái cột mốc đó thì ở vị trí này anh chị sẽ không quan sát thấy tại vì khuất cái dãy núi phía trước mặt em chỉ đây rồi. Khi mà em giới thiệu như vậy chắc hẳn anh chị cũng sẽ thắc mắc một điều rằng tại sao chúng ta không xây dựng cột cờ tại cái vị trí con đường cụt đằng kia hay tại vị trí cột mốc 428 để gần với điểm cực bắc nhất của chúng ta mà lại xây dựng tại đây, có phải không ạ? Dạ vâng, thưa anh chị, nhà nước ta xây dựng cột cờ tại đây đều là có lý do cả. Vì chúng ta dựa vào lịch sử và chúng ta dựa vào phong thủy. Vì tiền thân cột cờ Lũng Cú của chúng ta ngày nay đây thì đã có từ thời Lý rồi. Khi xưa Thái úy Lý Đức Kiệt hội quân về trấn ải vùng đất biên thùy này thì đã cho cắm một lá cờ trên đỉnh núi Rồng để khẳng định chủ quyền lãnh thổ của đất nước ta. Chính vì vậy mà vùng đất này trải qua bao nhiêu năm tháng lịch sử chúng ta vẫn giữ được. Đến thời Tây Sơn, khi mà vua Quang Trung đánh tan quân xâm lược, đã nhận thấy tầm quan trọng của vùng đất biên ải hiểm trở này và đã cho xây dựng một đồn gác ở nơi đây. Dưới đồn gác đó thì cho đặt một trống đồng, cứ mỗi một canh được đánh lên 3 hồi đĩnh đạc vang xa mấy dặm để khẳng định chủ quyền lãnh thổ. Và đến năm 1978, các chiến sĩ đồn biên phòng Lũng Cú cùng 24 chiến sĩ dân quân tự vệ đã khanh một cây sao mộc từ vị trí nhà chờ nơi anh chị ngồi uống nước đây ạ lên trên đỉnh núi để làm cột cờ. Cây sao mộc khi đó có chiều cao 12 m và có bán kính gốc là 20 cm và được treo lá cờ là 1,2 m². Và đến năm 2000, được sự đồng ý của tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang đã cho phép huyện Đồng Văn được xây dựng một công trình mang tầm cỡ quốc gia và cột cờ bằng bê tông cốt thép được xây dựng thay cho cột cờ bằng gỗ trước bấy giờ. Và cột cờ chúng ta khi đó thì có 6 mặt cũng rất là to và bề thế. Và để phù hợp với cái dáng to và bề thế như vậy thì lá cờ 54 m² được ra đời từ đó. Và đến năm 2010, khi mà Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng lên thăm cột cờ Lũng Cú đã đồng ý cho phép tỉnh Hà Giang được xây dựng một cột cờ mới, to đẹp hơn, bề thế hơn để thu hút khách du lịch cũng như khẳng định tính chính trị ngoại giao của đất nước Việt Nam mình. Thì cột cờ chúng ta ngày nay đây được khởi công xây dựng vào ngày mùng 8 tháng 3 năm 2010 và được hoàn thành vào ngày mùng 2 tháng 9 năm 2010. Cột cờ thì có tổng chiều cao 34,85 m, tính từ chân cột cờ lên chỗ sàn hay cờ cái vị trí lan can kia có chiều cao 20,6 m. Cán cờ của chúng ta có chiều cao 14,25 m, lá cờ dài 9 m, rộng 6 m, tổng 54 m², tượng trưng cho 54 dân tộc anh em đang sinh sống trên đất nước Việt Nam mình. Và khi chúng ta xây dựng công trình cột cờ Lũng Cú này thì chủ yếu chúng ta vận dụng đá là đồng văn minh. Bởi vì đồng văn thì được mệnh danh là cao nguyên đá, nhưng phần lớn cái mặt lát ở phía bên ngoài đây thì ta lại vận chuyển đá từ bên núi Nhồi, Thanh Hóa sang. Bởi vì đá đồng văn là đá cổ, trong quá trình cắt xẻ thường là bị vỡ vụn. Như anh chị quan sát thấy ở dưới chân cột cờ chúng ta có gắn 8 bức phù điêu bằng đá xanh đấy ạ. Trên 8 bức phù điêu này thì minh họa cái quá trình dựng nước và giữ nước của ông cha ta. Đang xen vào đó là các nét văn hóa của các dân tộc trên tỉnh Hà Giang mình. Bên trên 8 bức phù điêu thì cho gắn 8 mặt trống đồng. Khi mà nhà nước ta xây dựng công trình cột cờ Lũng Cú này đã chủ đích cho gắn 8 mặt trống đồng ở đây để con cháu ngàn đời sau đến thăm cột cờ Lũng Cú chúng ta nhìn thấy 8 mặt trống đồng này, chúng ta đều nhớ đến tiếng trống của vua Quang Trung khi xưa, để con cháu ngàn đời sau vẫn nhớ đến công ơn dựng nước của ông cha ta ngày trước. Đường lên cột cờ thì trải qua 839 bậc thang và được chia làm 3 chặng. Chặng thứ nhất đến từ chân núi và lên vị trí nhà chờ là 425 bậc. Chặng thứ hai từ vị trí nhà chờ lên đến chân cột cờ không tính 3 bậc tam cấp nơi anh chị đang ngồi đây là 279 bậc. Chặng thứ ba còn lại 135 bậc được nằm bên trong lòng cột cờ. Vừa rồi thì em cũng giới thiệu với anh chị đôi nét về vị trí địa lý cũng như lịch sử hình thành cột cờ Lũng Cú. Chúng ta dựa vào lịch sử để chúng ta xây dựng cột cờ tại đây. Thứ hai, chúng ta dựa vào phong thủy. Như anh chị di chuyển từ ngoài Đồng Văn vào, mình đã vượt qua bao nhiêu núi cao đèo dốc rồi. Đến với trung tâm xã Lũng Cú, anh chị bắt gặp cánh đồng thèn tả rất là rộng lớn dưới chân núi, có phải không ạ? Giữa cánh đồng nhô lên ngọn núi Rồng nơi mà đoàn anh chị đang đứng đây sừng sững hiên ngang như che chở phong ba bão táp cho dân làng. Hai bên núi Rồng là hai hồ nước ngọt không bao giờ cạn. Ở một nơi tiền tiêu của đất nước mà có một vị thế đẹp như vậy thì người ta gọi là đắc địa, rất là phù hợp để xây dựng những công trình lớn. Chính vì vậy mà nhà nước ta đã dựa vào lịch sử và dựa vào phong thủy nên đã quyết định xây dựng
cờ tại đây. Một lần nữa thay mặt cho ban quản lý di tích quốc gia cột cờ Lũng Cú, em xin được gửi lời cảm ơn, lời chúc sức khỏe đến anh chị trong đoàn mình. Chúc anh chị trong đoàn mình có một chuyến tham quan vui vẻ và hưởng lộ bình an. Em xin cảm ơn. Trong quá trình em giới thiệu anh chị có cảm thấy dễ hiểu không ạ? Quá em dễ hiểu luôn. Toàn tiếng Việt cả. Vâng, em cảm ơn. Vâng, em mời anh chị bây giờ đi theo hướng nam này, mình lên thăm cột cờ. Bây giờ mình tham quan trường to ạ. Ghé đầu với nhau. Vâng, em cảm ơn anh. Dạ vâng ạ, vâng. Vâng, em cảm ơn anh. Bây giờ em mời anh chị đi theo hướng nam.